Nhiều người chơi đàn piano chỉ quan tâm đến việc lên dây đàn mà quên mất rằng để có được trải nghiệm chơi đàn tốt nhất, cần chú ý đến nhiều yếu tố khác. Một trong những kỹ thuật quan trọng đó là cân chỉnh phím, key leveling. Bàn phím piano tiêu chuẩn gồm 88 phím, 52 phím trắng và 36 phím đen, đại diện cho 88 nốt nhạc. Các phím này được sắp xếp trên cùng một mặt phẳng, với độ sâu và độ cao đồng đều, trừ sự chênh lệch cố hữu giữa phím trắng và phím đen. Điều này đảm bảo người chơi có cảm giác phím đồng nhất, kiểm soát lực ngón tay tốt hơn, từ đó thể hiện sắc thái bản nhạc một cách tinh tế. Tuy nhiên, sau một thời gian sử dụng, cùng với tác động của thời tiết, các phím đàn có thể bị sai lệch, ảnh hưởng đến cảm giác phím. Nếu không được xử lý kịp thời, tình trạng này có thể ảnh hưởng tới trải nghiệm của người chơi, đặc biệt là những ai thường xuyên luyện tập. Hãy hình dung ngón tay, thính giác và tâm hồn người nghệ sĩ như một dòng chảy xuyên suốt, kết nối với cây đàn piano. Nếu dòng chảy này gặp phải trở ngại, cảm hứng và sự thăng hoa trong âm nhạc chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng. Trong video này, tôi sẽ hướng dẫn các bạn kỹ thuật viên piano cách cân chỉnh phím đàn. Người chơi không nên tự ý thực hiện kỹ thuật này tại nhà. Đầu tiên, hãy chuẩn bị các dụng cụ sau: cữ đo độ cao phím trắng, cữ đo độ cao phím đen, cữ đo độ sâu và giấy chêm. Chúng ta sẽ bắt đầu với 52 phím trắng. Từ key slip, thanh đỡ phím, độ cao phím cần đạt hai tiêu chí. 1. Cao từ 20 đến 22 mm. 2. Phần gót phím phải ẩn dưới key slip tối thiểu 1 mm. Bạn có thể tháo key slip ra để đo bằng cữ. Tuy nhiên, không phải cây đàn nào cũng tháo được bộ phận này. Vì vậy, tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng cữ tự chế. Hãy tạo 3 chiếc cữ có độ cao 20, 21, 22 mm từ những miếng mica dày. Sau đó, chọn chiếc cữ có độ cao gần nhất với phím đàn và tiến hành điều chỉnh từng phím. Tiếp theo, sử dụng cữ chuyên dụng để đo và điều chỉnh độ cao của các phím đen. Đây là một cái cữ mà nó có nhiều tác dụng. Một trong những tác dụng của nó là để đo chiều cao của phím đen. Thì thông thường cái chiều cao tiêu chuẩn của phím đen nó sẽ rơi vào từ 11 đến 12 mm từ bề mặt phím trắng. Đó là lý do mà mình phải chỉnh cái phím trắng này chuẩn trước, bởi vì nếu phím trắng mà cháu chỉnh không chuẩn thì nó chính là cái gốc để mình đặt cái cữ này vào. Thì cái cữ này mình sẽ đặt lên đây. Và cái đỉnh của cái phím đen này nó vừa chạm với cữ này. Nhớ là vị trí đặt phải đồng đều, đúng vị trí. Ở phím đen này cháu đang đặt ở vị trí này, thì các phím đen khác cháu đều phải đặt ở cái vị trí mỏm của nó, đỉnh của nó. Chứ không được là chỗ này đặt đỉnh, chỗ này lại đặt hơi nhích xuống một tí là nó đã khác nhiều lắm rồi. Thế thì sau khi cháu đã chỉnh chuẩn cái phím đen đầu tiên, cháu lấy nó làm mốc nhé. Và cháu sẽ làm gì? Cháu sẽ chỉnh cái cữ này. Đấy, nhìn thấy không? Sao cho cái phao này nó bằng này, có nhìn thấy không? Đấy, cái phao này đang là nổi lên nhá. Thì bây giờ mình chỉnh này, mở nó ra cho nó bằng này. Nhìn thấy không nào? Đấy, bao giờ nó bằng rồi thì cháu khóa cái ốc ở dưới lại. Sau khi hoàn thành, bạn sẽ có một bộ bàn phím với độ cao đồng đều.
Đây mới chỉ là bước khởi đầu. Để tối ưu hóa cây đàn, chúng ta cần tiếp tục điều chỉnh độ sâu phím, tiếp xúc phím với máy, điểm nghỉ của búa, vân vân. Tôi sẽ hướng dẫn các bạn trong những video tiếp theo. Hãy cùng nhau trau dồi kỹ năng, nâng cao tay nghề để phục vụ cộng đồng người yêu piano trên khắp cả nước.